Okay, so let's correct the writing test 1, test 3, Cambridge 13 together. Hôm nay mình sẽ sửa bài writing của các bạn trong lớp IELTS 38 của mình. Chúng ta làm cái writing test 1, test số 3 trong xuống cam 13. Okay, so let's do this one now. They have already watched my video, so hopefully they do fine. Hy vọng các bạn sau khi đã xem qua các video của mình hướng dẫn thì là các bạn làm ổn. So let's come to Miss Hoàng Vân now. The amount of electricity production consumption, the top 10 countries. Okay, overall, China ranked first. We don't have to say first place, you know. You can just say rank first. It's okay. Không cần phải nói là first place đâu. Rank first in both category. Whereas the Korean Republic, okay, was the nation hitting the bottom. Was a nation hitting the bottom. Germany was its only nation consuming electricity rather than producing. Okay. Okay, this one I do not agree. Cái này thầy không đồng tình nha. Nước Đức đã là cái nước duy nhất mà tiêu thụ điện thay vì là sản xuất. Cái này là điều sai. This is not true. Because you see here, they still consume and they both produce at the same time. Họ vừa sản xuất mà họ vừa tiêu thụ cơ mà. Cái câu này là không đúng rồi đó. Nó phải là cái quốc gia duy nhất mà tiêu thụ nhiều hơn là sản xuất thì đúng không? It's the only nation that consumes more than it produces. So, consuming electricity more than producing. So, be careful. Chỗ này cẩn thận nha. Be careful with your logic here. Cẩn thận với logic ở đây. Consuming electricity more than producing. And Russia witnessed the equal amount in each category. Cái nước Russia đã chứng kiến cái lượng y chang nhau trong từng hạng mục. Starting the chart, there was Okay, respectively, very good. Which is 5 times that figure. Okay, so you are comparing two numbers here with another two numbers, so figure with S, plural, okay? Tại vì các bạn đang so sánh hai cái con số này với lại hai con số khác thì nó phải là so sánh số nhiều với nhau chứ. 5 times that figures, 5 times the figures of Russia and Japan. Gấp 5 lần con số của Russia and Japan. Okay. Okay. The second position belonged to the United States. Wait a moment. Okay, this is in 2014, so of course belonged. Very good. Năm này trong quá khứ mà. Okay, good. The second position belonged to the United States. Okay, good. Nêu ra thứ hạng như vậy cũng là một sự so sánh. If you mention the ranking, this is a kind of comparison. Okay. Moreover, France, Brazil, Canada, and Germany seem to have the remarkably smaller electricity amount. It's not the remarkably, it's just a remarkably smaller electricity amount. Dường như có một cái lượng điện nhỏ hơn đáng kể, chứ không phải là có cái lượng điện, you know. Nó phải là một cái gì đó, là một cái a nha. So basically it seems to have a remarkably smaller electricity amount. Okay. Just half of that Russia, okay.
Good. Meanwhile, India made and utilized. We don't say make electricity, you know, it sounds weird. Người ta sẽ không nói là make electricity, làm điện, tạo điện, you know, like that, you know. So I just say produces, produced, or generated, sản sinh ra, chứ không nói là make electricity. We don't say make electricity, we say produce or generate electricity and utilize a slightly smaller amount than that. Then that of Russia. Okay, so if you mention this one, how do I know if it's consumption or production? Nếu mình ghi cái số này sao biết được là cái nào production, consumption vậy, Miss Vân? How do I know? So, how to fix this? Trời ơi, đúng 150 luôn. Kinh quá vậy. Wow, this is a bit haphazard. This is a bit dangerous if you are close to the limit, you know? Nếu mà sát cái mốc 150 vậy nó hơi nguy hiểm. Ủa, thầy cần hỏi 149 người ta có châm trước không thầy? Em nghĩ cái châm trước chứ không? Thì Theo đúng logic là phải đúng 150. Còn 149 người ta vẫn được quyền cho em đánh rớt như thường. Tại vì đó theo quy định là như vậy, theo quy định cuộc thi là như vậy. You know, if you are 149 words, you can still fail this test. You can still get a very bad score in this test. So remember, no mercy. Không có châm trước, không có tha thứ gì với chuyện đó đâu. Thiệt luôn á. Don't risk it. Đừng có mà gọi là risk, đừng có mà giống như kiểu tự nhiên sao rủi ro, tại sao phải làm như thế? Why do you have to risk it? I'm just asked. Oh, you shouldn't do that, you know. You should never Yeah, risk. I know. This is an expensive exam. Do not risk like that. Một kỳ thi nó mắc tiền như vậy mà em risk, trời đất ơi. Okay, utilize small, like slightly small amount in that of Russia at a respective. Mình không dùng respectively nữa, mình có thể dùng dạng tính từ của nó là respective, nhưng mà phải nằm đằng trước này, nằm trước một cái danh từ nào đó. So you can use respective as an adjective form of respectively. At a respective. Okay. At a respective, this one and this one, so we know that this number is when produced and this number is for utilize or use or consumption. Nếu mình ghi là một cách tương xứng với cái số tương xứng là 871 và 698 này, người ta biết là cái số 871 này là sản sinh, số 698 này là sử dụng, tiêu thụ. You know, have to be clear about it, okay? Now, so it sounds good, looks good. Larger illustrate the amounts of electricity per generation and consumption. In top 10 nations, okay. Exceeded consumption in all the countries except Germany. Very good. In terms of total production. Very good. Rất tốt, rất tốt. The way you write is very good. Miss Thanh Uyên, are you there? Hello. Oh, she's not here today. No, never mind. But the way she write it, class, it shows a flexibility in the way she used the words. Các bạn xem kỹ đi. Cái cách mà bạn viết á, nó thể hiện một cái sự linh hoạt trong sử dụng từ vựng. Two largest producers and consumers. So she turned the verb into the noun. Produce become producer. Consumption become consumer. Đó, uyển chuyển cho sử dụng từ vựng, dùng những cái dạng khác của cùng một cái từ đó, như nào?
Okay. Rank first, okay. See, các bạn thấy không? Câu đầu tiên bạn dùng chữ production là consumption, câu thứ hai bạn dùng chữ producer and consumer nè. You see, it's like the way she used the words, it's like it's quite flexible. Very good. Generated, okay. And then the verb generated and the word consume, verb consume. Đó, dùng dạng danh từ xong này dùng dạng tính, dùng dạng động từ nè, dạng ed nè. Hoặc là dạng động từ nè. Look at the remaining countries. Những cái chỗ mà đáng chú ý nhất, the striking features của Russia. Nhưng mà chỗ này bạn lại phạm một cái sai lầm, đó chính là thiếu động từ, thiếu đại từ, thiếu cái mệnh đề quan hệ nè. So here she made a mistake. There should have been a relative pronouns here. Thiếu mệnh đề quan hệ, thiếu đại từ quan hệ, đúng chứ? The striking feature is subject, were is a verb, and Russia is an object. So if you want to have another verb like this, you must have a relative clause or relative pronouns, okay? Có chủ ngữ, động từ và object như thế này. Muốn có một động từ thứ hai như thế này, bắt buộc các bạn phải mở một cái mệnh đề quan hệ ra nha, nhớ nha. Đừng có quên cái chuyện này. A significant difference between the quantity of this energy production. With just over 1,000 billion kilowatt hour, and this number was slightly higher than that of Japan and India. Okay, so here she was trying to see the difference between the production and consumption of Russia, which is 1,000 billion kilowatt hour. This number was slightly higher than that of Japan and India. So she was trying to compare the differences in terms of production and consumption in the same country and in different countries. Chỗ này bạn đang so sánh sự khác biệt giữa cái sản xuất và tiêu thụ điện của một quốc gia, đó là Russia, và sau đó so sánh với cái sự khác biệt đó của những quốc gia khác. Okay, good. All other countries generate and use around. Okay. There you go. That's another problem. We don't say make electricity. We say generate or produce. So, or we can say okay, just say produce because here she used the word generate already. Cái chỗ này sử dụng chữ generate rồi nha. So let's just use the word produce here. They use more electricity than they produce, and Korea Republic was the. It's actually the Republic of Korea. So if you look at this one, Korea and then this dot, it's a dot. Có hai dấu chấm ở chỗ này nè các bạn, nó phải là Korean Republic or the Republic of Korea. Actually, that's the name of the country. You have to know. Cái tên đất nước các bạn phải biết nha. And the Republic of Korea. You need to know the name of the country, you know. Was the smallest producer and consumer electricity among these top 10 countries. Okay.
Đừng thiếu dấu chấm nha Nguyên. Don't forget like punctuation, okay? Overall the highest consumption. Viết Hoa, be careful. Capitalize Republic Coros lowest on the chart. Sự tiêu thụ và sản xuất cao nhất là Trung Quốc. Trung Quốc có phải là sự tiêu thụ và sản xuất không các bạn? Về logic nó không phải. Nó là một đất nước. It's a country. China is a country. It is not the consumption and production. So, logic problem. Vấn đề về logic nè. So, the highest consumption and production belonged to China. Sự tiêu thụ và sản xuất lớn nhất thuộc về China mới đúng, chứ không phải là China. Belong to China was the lowest on the chart. Okay, first of all, at the top of the chart, China could produce, okay. Because could here is already in past tense, so produce and use here, you can use it in bare infinitive form. Tại vì chữ could này nó đã quá khứ sẵn rồi, cho nên produce và use ở đây là động từ ở thể nguyên mẫu bình thường của nó. Just a moment, please. Alright, so at the top of the chart, China could produce this much and use of this much. Okay, so you don't have to repeat the units in the same sentence, okay? Trong cùng một câu các bạn không có cần phải lặp đi lặp lại cái đơn vị tính đâu nha. So, like here, just eliminate the first one. And the second one, there should be unit here, okay? Bây giờ có hai con số như vậy, thì cái số thứ hai các bạn có thể để đơn vị tính, còn số thứ nhất thì bỏ đi cái đơn vị tính cũng được. Nhưng mà không nên làm ngược lại nha. You shouldn't be like the other way around. Like the first number, there's a unit, but the second number you just slash out, you just eliminate the units. You should not do that, okay? Đừng có làm vậy nha. Để cái số thứ hai thì nó có cái đơn vị tính như này được, ok. Số thứ nhất mình bỏ đơn vị tính, ok. Nhưng mà đừng có làm ngược lại nha. Okay, the amount of electricity was 10 times that. Citizen, because there are many citizens, of course, có nhiều công dân đương nhiên rồi. Cái chỗ này nó dư thừa. You see, it's like redundant. Could provide for the citizens means like production, isn't it? Or consumption. What he meant here is that could provide for the citizen means like production. Cái chỗ này cái could này nó đã ở thể quá khứ rồi, cho nên mấy cái này động từ này mình có thể là mình để nó ở cái thể nguyên mẫu được nha. So here could is already in past tense, so provide and consume back to bare infinitive form. Okay, but on the top, in the top two of the chart, I think it's on the chart. On the chart, so on the top two of the chart, I think. On the top two of the chart, the United States. Nếu mà em ghi là trên cái top 2 của cái bảng của cái biểu đồ này thì em nêu rõ là nước Mỹ và nước gì nữa chứ. Nếu không ghi vậy người ta sẽ đặt dấu chấm hỏi. Ủa đâu rồi cái thứ hai đâu rồi? Cái top 2 thì cái đầu tiên, cái thứ hai nằm đâu? If you mention the top two of the chart, you have to, I think it's better to say like, okay, the United States, and then the second one is what?
Otherwise, people will keep asking, what? What do you mean top 2? You know? Nó không có rõ ràng về nghĩa. It's not clear here. Okay. So top 2 of the chart, you have China and United States. Okay. So to make like things clearer, let's say besides China, ngoài Trung Quốc ra thì sao? Có thể ghi cái trên này để làm cho nó rõ nghĩa ra là trên top 2 của cái biểu đồ này, ngoài Trung Quốc ra, nước Mỹ có thể tạo ra hơn gì đó thì nó nghe nó rõ ràng nghĩa không? Mr. Nguyen, are you there? Yes. Do you understand what I'm saying? Yes. Just make the meaning clear. Do not try to imply anything. Make it clear. Nên làm cho mọi thứ nó rõ ràng ra nha, đừng có để người ta phải đoán. You know, đừng có hàm ý, đừng có imply gì nữa nha. On the top 2 of the chart besides. Người ta nói rằng á, các bạn làm bài văn viết đừng có bắt giám khảo giống như là ép giám khảo phải đọc một cái bài reading comprehension part 3 nha các bạn, đừng có hàm ý vậy đó. So that's a saying that do not force the judges, do not force the examiner to go through your essay and it sounds like a reading comprehension of part 3, you know? Don't do that. It's not healthy for your grade. Không có lành mạnh lắm đâu cho cái điểm số của em nữa. You know. Okay. So this one is important. Make things more clear. Cái khúc này nó quan trọng là làm mọi thứ nó rõ ràng. It seems like là Văn nói nha. It seems like it's spoken language. Be careful. So it seems that, or it appears that Russia and Japan just produce and use only a third of the amount of the United States. Okay. Meanwhile, Germany, Brazil, and France didn't have many different amounts. Để không có những lượng khác nhau on the chart. What? Didn't have many different amounts on the chart. What do you mean? Khác nhau về số lượng á. Khác nhau về số lượng production với lại consumption phải không? You mean that is the difference between that, right? Consumption, production. Didn't have large differences in their large differences on the chart. Didn't have large differences, đã không có những cái lượng lớn, những cái sự khác biệt lớn. Didn't have large differences between production and consumption. Mình phải nói rõ ra là cái sự khác biệt gì. You need to say it straight, like what differences between what? Sự khác biệt giữa cái gì? Đã không có những sự khác biệt lớn giữa sự sản xuất và tiêu thụ on the chart. But Germany is the only country, was the only country. Cẩn thận thì sử dụng. Careful. Grammar. Cái này on the chart, này on the chart chi vậy? You have on the chart here already.
Was the only country have an amount. Nè, cái vấn đề thiếu mệnh đề quan hệ. You see, Nguyên thấy không? Germany subject, chủ ngữ. Was the verb, động từ nè. The only country object. Em muốn có một động từ khác thì em phải làm cái gì? If you want to have another verb in here, what do you do? Phải có danh từ, Phải có một cái gì? cái danh từ quan hệ. Mở mệnh đề quan hệ ra thì thiếu mà đại từ quan hệ thôi. You need a pronoun, basically a relative pronouns like which or that. Which hoặc là that was the only country which had, nó vẫn là quá khứ ở đây nha. Was the only country which had an amount of consumption. Nè, chỗ này lại vấn đề nè. Mở ra một cái khúc này nè. So, which is basically a new subject. Had is the verb. An amount of consumption is object. Nó có từ ngữ nè, động từ nè. Động từ là chủ ngữ mới nè. Cái chỗ này em muốn mở ra một động từ khác, nó phải làm gì nữa? If you want to open up another verb in here, what do you say? If this one is like an object, a verb and a new object, new subject here already. If you want to have is here, what do you do, Nguyên? It's just that. Or if you don't want it to be that complicated, just this. Nếu không muốn cho nó phức tạp quá thì để như đi. Was the only country which had an amount of consumption higher than the production. Mà có lượng tiêu thụ cao hơn là lượng tạo thành. Xem thiếu dấu chấm phải hoài vậy. Where's your period? Careful. Okay. Okay. You are learning. Everyone keep learning. Don't worry about it. Ai cũng sẽ từ từ học được thôi. Don't worry about it. Now, Miss Thanh Phương, please. Are you there? Hello. Hello. Okay, I have to ask Miss Thanh Phương because she is a new student in the class. So, did you watch 2 videos I requested before you do this one? Miss Thanh Phương? Em có coi 2 cái video hay hướng dẫn trước khi làm bài này không, Mỹ Phương? Không, thành thật mà nói đi, just be honest. No, I haven't. You haven't done anything, or you have watched one of them? I haven't watched. You haven't watched anything, okay. Well, you should watch, because you're learning from me. So how do you prevent problem and mistakes? You learn from the others, learn from the videos, learn from me. You should watch that, The graph compares. Okay, good. So sánh compares 10 highest ranking countries. So sánh 10 đất nước có thứ hạng cao nhất. Constituted. Có thành phần. Cấu thành nên cái vị trí cao nhất. Nghe nó kinh khủng như vậy. It sounds a bit too formal, I would say, or it's not natural, nghe không có tự nhiên. So I think you need to change this one. China có được vị trí cao nhất. Overall China constitute. You can say achieve the highest position. Đạt được vị trí cao nhất trong tổng lượng điện sản sinh ra và tiêu thụ.
Okay. Looking at the bar chart, China ranked first. This is not necessary, you know. You don't have to say that looking at the bar chart again, because here at the beginning you say the graph compares what already. Cái chỗ này em ngay cái mở bài nó ghi là cái biểu đồ nó so sánh cái gì rồi, thì em không cần cái đoạn này phải ghi là nhìn vào cái biểu đồ rồi, nó không có cần thiết. It's not necessary, you know. However, it can be there, I think. Nó vẫn có thể, thôi kệ, tha đi để nằm yên chỗ đi. Nè, em thấy vấn đề ở đây không? Ngay cái đoạn bên trên này em đã ghi là China đạt được cái vị trí cao nhất trong tổng lượng điện sản sinh ra và tiêu thụ. Còn trong dưới này em ghi là China đã có hạng nhất với cái lượng sản sinh và tiêu thụ điện. Có phải nó lập ý không? Here, see, this is the same idea. China achieved the highest position in amount of electricity produced and consumed. China ranked first with the production and consumption of electricity. This is the exact same idea. Đây là hai cái ý nhưng thực sự vốn là nó là một thôi. Đó, em thấy bị lập ý không? You see? A repetition. Which were over, okay. The US was the second largest electricity producer and consumer. Okay. Okay. Không cần phải lặp lại trong năm nào nữa, tại vì cái mở bài nó có cái năm rồi. At the beginning you mentioned the year already, and there's only one year here. 2014, có một cái năm duy nhất là 2014, thì chỗ này tại sao em cần gì phải lặp lại? You do not need to repeat the year here, you know. And then same sentence. However, the two numbers here you can eliminate this. Hai con số trong cùng một câu như thế này, em hoàn toàn có thể bỏ đi một con số đầu tiên và cái đơn vị tính này nó vẫn giữ lại con số thứ hai. In terms of the remaining countries, okay. Russia viết sai chính tả nè. Typo mistake. Yes, Dương, I know you're still doing it. No, I'm just fixing it. Okay, was the only nation that... Wait. Absorb electricity? Do we say absorb electricity? Mình có nói là hấp thụ điện không các bạn? Không. We don't say absorb electricity. It sounds weird. Consume or use or what else? Utilize. But we don't say absorb electricity, you know. Mình không có nói là hấp thụ điện, kỳ lắm. Tiêu thụ điện, hấp thụ điện kỳ lắm. That both produce and, let's just say, utilize more than 1,000 billion kilowatt hour, followed by Japan, India. Japan, India. Em nêu 3 cái đất nước như thế này thì bắt buộc là giữa cái cuối cùng là cái Canada này và cái India này phải có dấu chữ và nha các bạn. Quy luật luôn á, quy tắc luôn á. This is a rule. If you mention three things between the last one and the middle one, there must be an n in there. N. So like 1, comma, 2, comma, and 3. Giống số 1, phẩy, 2, phẩy và 3. Nó như vậy đó. Nêu ra mấy cái ví dụ cũng vậy. The same thing happened to example, you know. This is a rule you must know. With the figures being slightly lower, và những con số hơi thấp hơn. What? Hơi chậm hơn hả? Slower or lower? Typo mistake. Lỗi về lỗi đánh máy.
Em là có nhiều cái lặp lại nó không cần thiết cho lắm. Cái chữ consumption và production này cũng không cần thiết cho lắm nên lặp lại nhiều. I think it's like you repeat too much. It's not necessary. Because in the same sentence, you mention the consumption and generation already. Trong cùng một câu thế này em không nên lặp lại ý nhiều quá nha, nó mệt mỏi lắm, nó làm cho người ta chịu điểm á. Because here you mentioned consumption and modern generation already. Okay, where is the data? For Brazil and France. The data for Brazil and France was slightly higher than in Germany. Trong khi cái con số, thông số cho Brazil và France đã hơi cao hơn là trong Germany mà thôi. Không cần lặp lại cái hạng mục consumption and generation gì đó, you know. You do not need to repeat consumption and generation in the same sentence. However, let's see how long this one is. 145. 145 không đủ nè, you see. So there has to be a way to improve it. And is this your way? Phải có một cách nào đó để mà cải thiện. Nói thiệt nha Phương, em nên xem mấy video đi, thiệt luôn, em học được rất nhiều thứ từ cả hai cái loại video đó. You should have watched both of my videos before you attempt this one, because you made a lot of mistakes that could have been prevented. Đáng ra em phải nên coi đi, tại vì em đã tạo ra, em đã phạm vào rất là nhiều cái lỗi mà đáng lẽ ra có thể được ngăn ngừa. Phương nghe thầy nói gì không? You hear what I'm saying? Miss Phương, hello. Đang tắt mic xong nghe. You're turning off your microphone now. Do you understand what I'm saying, Miss Phương? Không, phải nói thiệt á. Thầy cho những cái video đó, kêu các bạn đọc coi là có lý do hết đó phải không đâu. Okay, now Mr. Dương, your turn. The bar chart exemplifies. Nêu ví dụ hả? Exemplifies the amount of it. Cái biểu đồ cột nó nêu ví dụ về lượng điện sản xuất và được tiêu thụ ở 10 quốc gia hàng top vào năm 2014. Ủa, nó đâu có nêu ví dụ đâu. Nó chỉ đưa ra thôi mà. Dạ, nó cũng hơi giống They just give the amount or basically shows the amount of electricity. They do not exemplify. Okay. So this is not a good word to use here. Đôi khi em biết sao không? Làm đơn giản nhưng mà nó nghe nó hợp lý, logic, em sẽ được điểm cao hơn. Okay, thầy. Chứ đừng có dùng những cái từ mà phức tạp quá, nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái sự hiểu của người khác và làm giảm điểm em xuống. Đây là một cái cạm bẫy mà rất nhiều người hiểu sai về IELTS. It's a trap a lot of people misunderstood about the IELTS. Don't think that using a lot of complicated words will gain you a good score. No, that's not true. You have to focus on what? Task response and coherent and cohesion. Okay. Task response 40%, cohesion and coherence 30% of your grades. Nguyên hai cái cột ban điểm task response làm đúng yêu cầu đề và cái sự trôi chảy logic trong cái bài học, trong cái bài viết của em là được 70% số điểm của em rồi. Grammar and lexical resource are only like 30%. Cái văn phạm và cái từ vựng nó chỉ tổng cộng lại có 30% còn lại mà thôi. Đấy. 30 là nhiều rồi thầy. 30 it's actually a lot, but that's both grammar and vocabulary. Nhưng mà cả hai nó cộng lại mới ra 30 nha. Trong khi hai cái còn lại 70 rồi. Phải hiểu được như vậy. Overall, China and the USA. Okay, the US, the United States, or the United States of America. Okay. Let the list dẫn đầu danh sách nè. Đúng rồi. Let the list of this country. But let the list sounds strange. Why? Nó nghe kỳ lắm. Let the list.
Đó thầy. Em thấy được. Let the list. You can say let the charge. Yes, I agree. But let the list sounds weird. Okay, let the list. In both making and using electricity, wills the lowest rank belong to Korea. What? Korea phẩy Republic what? Viết Okay. y chang như trên đúng không thầy? Hay No, là no, phải I viết think full ra it's luôn? better. I think it's better to make it like the Republic of Korea. Ok, con chỉnh It's lại. better that way, you know. A visible resemblance. Oh, đã có một cái sự giống hao giống nhau mà nhìn thấy được. A visible resemblance. Is it a striking resemblance? Một sự giống nhau mà đáng ngạc nhiên hả? Or you can say an observable resemblance or an obvious resemblance. But I think a visible resemblance is okay too. There was a visible resemblance between the amount of produced and consumed electricity. Nó phải nằm này đằng trước này mới đúng nè. In the amount of electricity produced and consumed mới đúng nha. The amount of electricity consumed and produced and consumed in almost all countries. Có sự giống nhau hao hả? Okay, China and USA, the USA occupy the rank 1 and 2. We don't say that. We say occupy the first and the second ranks. Okay. The first and second ranks. Actually, the first and the second rank, but I think you can omit the second the here. Hoàn toàn có thể là loại bỏ cái chữ the thứ hai này được. Occupy the first and the second ranks. With nearly, cái con số này số ngàn, có phải ngàn không vậy? Oh, I forgot to say that you should be careful with the comma. Thousand. When thousand is like comma. Okay? Con It không should có pen be. viết như thế lắm, thì con hơi sợ. Say what? Con không có pen viết kiểu nó phải có thêm dấu phẩy và nữa, vì lâu lâu con tưởng nó còn là cái kiểu số thập phân đấy. No. You learn English, you have to follow their way. Ok. Học tiếng Anh thì phải tuân theo cái luật của người ta chứ. Nhưng mấy lần trước người ta có một cái điều như thế này, giám khảo họ có thể nương cho được, tại vì biết là có nhiều cái hệ thống khác nhau trên thế giới. Nhưng bây giờ có vẻ càng ngày càng khó hơn, họ sẽ không có nương mấy vụ đó đâu, thiệt luôn á. Cho nên làm ơn kỹ lưỡng giùm tôi. In the previous exams, I believe that examiners, they can say that, okay, if you do not have this comma in thousands, it's okay. Or if you put a dot in there, according to different system, not English, they are okay with that. However, I don't believe that they will continue to be that, lenient in the future. Thầy không có tin là người ta sẽ bao dung như thế trong tương lai đâu nhé. Cho nên làm ơn, please, kỹ lưỡng giùm đi. Try to be careful. Okay, so you only talk about produce electricity. Okay, in China and USA. Cái chỗ này em chỉ nói về cái lượng điện được sản sinh ra thôi của China và của USA, the USA. Okay.
Cho nên cái chỗ này the figure là số ít ở đây, nó chỉ nói về cái lượng sản xuất ra thôi. So you are talking about production only, so figure singular. Cho nên cái chỗ singular figure này phải là số ít. Tại vì em chỉ nói về một cái lượng điện sản xuất ra thôi mà. Was almost a third of China. Just over 1,000. Next, Japan held the rank 4. Oh no, held the 4th rank. Ok. Is it 4th? Like it? Yeah, 4th rank. The 4th rank. Đứng hạng thứ tư với xấp xỉ bơ 939, mà điều này đã nhiều hơn là cái con số đó của. Thì cái chỗ này có dấu phẩy nha, tại vì em mở một cái mệnh đề quan hệ không xác định để mà nó nói về nguyên cả một cái điều trước đó luôn, chứ không phải chỉ mỗi một mình cái con số 936 này trước cái mệnh đề quan hệ nha. Em hiểu không? Mệnh đề quan hệ xác định là nó sẽ bổ nghĩa cho cái danh từ ngay lập tức trước cái mệnh đề đó. Nhưng mệnh đề quan hệ không xác định nó có thể bổ nghĩa cho nguyên cả một cái ý đằng trước đó luôn. Thì trong mệnh đề trong cái chuyện này thì là em dùng nào? Mệnh đề quan hệ không xác định nó phải có dấu phẩy nha. See, I was talking about indefinite relative clause. You can use an indefinite relative clause to provide to refer to the whole idea that can be said before. However, if you use a definite relative clause, it refers to the noun directly before that relative pronoun, okay? So, in this case, we're trying to refer to the whole idea here, so there must be a comma here for an indefinite relative clause to occur, okay? Phải có dấu phẩy này nha, để cho cái mệnh đề quan hệ xác định này nó xuất hiện được. Would watch more extensive, mà nó nhiều hơn thế, of India and Canada with sequentially, theo sau chuỗi. What? Did you make it up? Em chế ra từ này hả? Did you make it up you? Nhớ là nó chứa trên mạng là phải. Tôi nhớ là nó có trên mạng. Not everything you see online is correct, remember. Nó là tuần tự thế thôi. Theo tuần tự phải không? Okay, vậy. So Đúng I rồi. think sequentially sounds like, okay, it sounds similar to respectively and accordingly, I think. Okay. Besides, there was a negligible difference. Có một sự khác biệt có thể bỏ qua được. Negligible difference. Trời, rang 7 đến rang 9, trời ơi. From the 7th to the 9th rank. What? Wait, is it 9 like this? Moment. No. Oh. The 9th. Interesting, isn't it? Interesting. It's 9th like this. Interesting. Thú vị nhỉ? From the 7th to the 9th rank was about, okay. I believe that, okay, so this is the last sentence, right? So maybe you should use a relative, use linking words here. Nên có thể nên sử dụng một cái từ nối hoặc ở đây. Trong khi đó, con số cho nước Cộng hòa Hàn Quốc chỉ trên 485 thôi.
I feel like you need to be careful with relative clauses, with linking words or and devices, okay? Nên cẩn thận với Ok. cái mệnh đề quan hệ và cái từ nối nha Dương. Vâng. There was 4 and 5 times the amount used in it. The amount used in electricity, lượng được sử dụng trong điện hay là lượng điện sử dụng. The amount of electricity used. Phức tạp quá. You're trying to complicate matters now. Oh. Okay. It looks good. There, it looks good, and you're trying to, how can I say, use different kind of structures. Nên sử dụng nhiều loại cấu trúc khác nhau. Okay. The figure for Japan, Indian. So, figure would ask, okay, because you're talking about several countries. Ok. Mình nói về nhiều quốc gia khác nhau mà, cho nên phải là những con số. Ủa, cái này nó đâu có nói sự thay đổi theo thời gian đâu. Nó chỉ là một cái thời điểm thôi mà. Đâu có phải là nó tăng giảm theo thời gian đâu vậy. This one, it's like this essay is not about like reduction or increase in a number through time. So I don't think you should use the word decrease gradually. No. Because it's only 2014. You don't talk about the change in figures through time, you know. Mà cái đó có nói về sự thay đổi của thời gian thông qua thời gian mấy năm đâu, có một năm duy nhất chứ nhiều. Thì con muốn cái mà nó bị giảm xuống. No, thật sự nó Có chẳng hai cái giảm cột gì đâu, rồi. nó chỉ khác biệt bao nhiêu đó thôi, chứ không phải là con số nó rơi giảm xuống theo thời gian nha. The number doesn't actually falls down, decrease or increase through time, you know. Ok. So this is something to debate about. Đây là một cái gì đó để mà người ta tranh luận, nhưng mà không có nên như vậy, you know. You should make everything clear. Do not risk making it into kind of a controversy. It's not very healthy, you know, for your grades. Mất công để bị phúc khảo nữa. Tốn 2 triệu mấy để phúc khảo nữa chi vậy? If you do this, you have to pay like about $100 for reassessment of your writing. Để kiểm tra lại phúc khảo. Tốn 2 triệu mấy nữa chi vậy em? Dư tiền quá. Cho nên, you understand what I mean, right? Do not make it like complicate matters. Do not complicate your life. The figure for Japan, India, and Canada decrease gradually. Bất chấp cái hạng thứ 9, regardless of the ninth rank, consume up to in order. Okay, in order. Và cái câu cuối này đi. Lastly, nên có một cái từ nối đây. There should be a conjunction here. Alright, any question, class? Mọi người hiểu bài không? You understand what I'm trying to say here? Yeah. Are you sure? Are you still making that mistake? Huh? Just trùng hợp với hệ. What? Lỡ rồi.
When the mistake's already done, what about if you take the exam and you make a lot of mistakes and it's already done? Do you have another 5 million? Do you have No. another 5 million to take exam again? It's expensive. Remember, have to be careful, you know? Okay. Time and money. Remember, it's not free. So, just be careful. And learn from your mistakes, okay? Phải học từ cái lỗi sai chứ đừng có nghĩ là học hay chơi thôi. No. Chết đó. Okay? Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.